Những câu nói giúp bạn giữ lấy cuộc hôn nhân của mình luôn êm ấm và hạnh phúc. Khi bạn đang yêu, bạn cảm thấy tình yêu đó thật đẹp, thật hạnh phúc. Nhưng khi bạn bước vào cuộc sống hôn nhân, bạn sẽ thấy tình yêu đó không còn long lanh, ngập tràn tình yêu thương, chiều chuộng, mà thay vào đó là rất nhiều những vấn đề nảy sinh, khiến bạn cảm thấy chán nản và mệt mỏi. Bởi vậy mà người ta vẫn thường nói hôn nhân cũng được coi là một nghệ thuật. Làm thế nào để luôn giữ được cảm giác yêu như thuở ban đầu? Quả thực, câu hỏi này rất khó. Nhưng khó không có nghĩa là không có câu trả lời. Nếu muốn đi thật nhanh thì hãy đi một mình. Nếu muốn đi thật xa thì hãy đi cùng nhau. Khi yêu, hai người có thể rất lãng mạn, mãnh liệt. Nhưng khi đã là vợ chồng, chỉ cần đơn giản và thực tế thôi. Chữ yêu bây giờ chuyển thành chữ thương nhiều hơn. Chỉ cần mình yêu nhau bình yên thôi là đủ. Ai cũng có những khó khăn của riêng mình, nhưng nếu người ta biết mở lòng ra với nhau, thành thật với nhau, trong sáng với nhau, thì cuộc sống lứa đôi sẽ thoải mái hơn nhiều. Kỳ thực, tình yêu trong hôn nhân vốn không cần những lời thề non hẹn biển, càng không cần thể hiện bằng sự bi tráng của sinh ly tử biệt. Nó chẳng qua chỉ là một cuộc sống yên bình như nước. Hạnh phúc của vợ chồng là vì nhau mà cố gắng, vì nhau mà tin tưởng và vì nhau mà thay đổi. Một gia đình hạnh phúc là khi mọi thành viên đều cùng hướng trái tim về nhau, đều cùng quan tâm đến việc vun vén gia đình và giữ gìn nó. Tình cảm gia đình có thể không lung linh bằng tình yêu, không sôi động như tình bạn, nhưng lại là thứ tình cảm thiêng liêng mà bạn không thể tìm thấy ở bất cứ đâu ngoài xã hội. Đó chính là máu mủ tình thâm. Người yêu cũng có thể rời bỏ bạn, bạn bè có thể chơi xấu bạn, nhưng gia đình thì không. Gia đình sẽ luôn bảo vệ bạn, dù bạn là người phạm phải lỗi lầm hoặc vấp ngã. Hôn nhân là sợi dây căng cố định hai đầu. Một đầu bất chấp giữ chặt quá thì đầu kia cũng không theo nổi. Hay một đầu buông thả quá thì đầu còn lại cũng không đủ kéo hết cho vừa. Hôn nhân là có cho có nhận. Không phải cứ rạch ròi, nhưng là vừa phải cho cả hai. Dâu tôm nấu với ruột bầu, chồng chan vợ húp, gật đầu khen ngon. Tình yêu và đam mê có thể kéo dài bao lâu? Hôn nhân không phải là dựa vào đam mê để duy trì suốt đời, mà phải dựa vào sự hiểu biết, chia sẻ, cảm thông và nương dựa vào nhau. Tình yêu dữ dội chỉ mang lại đau khổ. Chỉ có tình cảm giao hòa như nước mới là mãi mãi. Không một gia đình nào là hoàn hảo. Vẫn có những cãi vã, vẫn có chiến tranh, thậm chí là sự lạnh lùng trong một thời gian rất dài. Nhưng cho đến cuối cùng, gia đình vẫn là gia đình, nơi tình yêu luôn hiện hữu. Hai người cùng chung sống, cái cần thiết chính là tâm địa phải tốt. Biết nghĩ, biết nhường nhịn nhau thì mấy chục năm mới có thể bình yên chịu đựng. Đến cuối đời có được một người bạn già, tâm ý tương thông, thấu hiểu lẫn nhau. Nhiều cuộc hôn nhân sẽ tốt hơn nếu người chồng và người vợ hiểu rõ ràng rằng họ đang ở cùng một bên, chứ không phải ở hai phe đối lập. Cuộc tình đẹp nhất không phải là Romeo và Juliet, mà là hai ông bà lão sống với nhau đến trọn đời.
Vấn đề trong hôn nhân đó là nó thường kết thúc sau mỗi cuộc yêu vào ban đêm và cần được xây đắp lại ở mỗi sáng trước bữa điểm tâm. Hôn nhân giống như một ngôi nhà. Nếu lỡ có một bóng đèn cháy, bạn sẽ cố gắng sửa lại cái bóng đèn, chứ đừng nên thay cả cái nhà. Hôn nhân giống như một bản nhạc, có thể đang chơi với những nhạc cụ không giống nhau, nhưng hợp lại sẽ thành một khúc nhạc hòa tấu đẹp. Hạnh phúc muốn có được, cần phải có sự vun đắp từ hai phía. Tạo hóa luôn ban cho con người những gì cần thiết để tìm đến hạnh phúc. Nhưng nếu bạn không biết trân trọng, giữ gìn và làm cho nó thăng hoa, thì đừng trách sao hạnh phúc không mỉm cười với mình. Hãy thử một lần nhìn vào khuôn mặt người bạn đời, nhìn vào đôi mắt người ấy với tất cả sự nâng niu. Bạn sẽ thấy rằng có được người ấy trong cuộc đời là niềm vui không sao diễn tả nổi. Cô nhân tình bé của tôi ơi, tôi muốn môi cô chỉ mỉm cười những lúc có tôi và mắt chỉ nhìn tôi những lúc tôi xa xôi. Tôi muốn cô đừng nghĩ đến ai, đừng hôn dù thấy cánh hoa tươi, đừng ôm gối chiếc đêm nay ngủ, đừng tắm chiều nay biển lắm người. Tôi muốn mùi thơm của nước hoa mà cô thưởng sức chẳng bay xa, chẳng làm ngây ngất người qua lại, dẫu chỉ qua đường khách lại qua. Tôi muốn những đêm đông giá lạnh, chiêm bao đừng lẩn quất bên cô, bằng không tôi muốn cô đừng gặp một trẻ trai nào trong giấc mơ. Tôi muốn làn hơi cô thở nhẹ, đừng làm ẩm áo khách chưa quen. Chân cô in vết trên đường bụi, chẳng bước chân nào được dẫm lên. Nghĩa là ghen quá đấy mà thôi, thế nghĩa là yêu quá mất rồi, và nghĩa là cô là tất cả. Cô là tất cả của riêng tôi. Kính thưa các bạn, bài thơ ghen của Nguyễn Bính đã khép lại clip này. Chúng tôi xin chân thành cảm tạ các bạn lại hạ cố ghé xem. Thân ái, kính chào các bạn.